Thúc hết rồi. Hết. Cái nhà này ông làm lại thì cũng hỏng hết rồi, mọt hết rồi này. Ôi. Bảo rồi để là con nán mà rớt ra này thành củi. Cái này lại cũng chả được mấy nó sạch. Không được mấy đâu, cái này thì nó cũng mọt hết rồi mà, hỏng hết rồi, còn không qua mùa mưa đấy. Nên bảo phải cố làm rồi. Không qua mùa mưa. Hay là mùa mưa cũng không ở đâu. Cho Ngọc bỏ đâu? Ở bên kia tí ngồi để ăn cơm. Nào. Nhá. Chưa? Ừ. Ê. Tụt đó. Thì cũng kia nổi nữa. Ở phía ở ngoài cùng đấy. Nào.
cơ. Trôn thôi. Trôn Trôn luôn. Anh ơi, anh Đây, đây. cho con gì đã rau ra đi. Để đủ chưa? Đây, anh là làm bát bia đấy nhỉ? Làm bát bia đấy. Thế anh em uống rượu đi. Đấy. Xin mời đấy. Vào thêm nhá. Giờ các ba cha hộ vất vả quá. Thế anh ăn cơm đi. Uống bia đi, mình không học uống đâu. Ăn đi em ơi. Dịch vào. Không có được Bác uống bia rồi. Cơm đấy, ăn cơm nhỏ. Để luôn đây thôi. Để bên dưới đi. Ngồi được vào. Ra quá. Rồi. Nếu còn trái nữa. Ăn đi. Cái đường ở chỗ của anh thế nó cuốc bây giờ là ai cuốc nổi lên trên đấy. Đó, là cũng chả biết ai quốc. Bây giờ cuốc nổi lên trên đường quảng sao vào quảng đảo. Mời các anh cơm. Hay là nó đi nhờ được lại cuốc. Ăn đi. Đây. Thôi đi ăn đi. Ở đây có cá mà. Trời nóng oi thế nhỉ? Nhưng bảo vào đổi đất của nhà thằng Hùng Huế để đi mấy này nhà bà 6 triệu là bà 6 triệu bẩn tính Không cho đổi. không đổi xong lại bây giờ để cấy hết vào đấy rồi. Người ta bắt đường chúng ta lại vướng đá nhỉ? Không biết tính kiểu gì nhỉ? Hòn đá to quá nhỉ? Biết có máy để đục không? Bàn nhỏ ra. Ăn đi em ơi. Ăn đi. Hình dài. Gà dài ngon. Cái điều răng không ăn được đấy. Gà cỏ mới cao đây kiểu cứ nuôi cho ăn chuối với cả ngô thôi, cả rong thôi. Thả đồi đấy. Đẩy nữa mình được chăn thả thoải mái. Này con thảm thoải mái Keo nào lớn lên. bây giờ kiểu họ cái keo xung quanh với cả mấy con ngan của Vika đây thì cứ nhốt ở đây thì kiểu sợ mới phá keo của họ nó còn bé đấy. Nào làm được nhà xong rồi mình mới làm chuồng gà lại thì mình mới thả. Được chưa? Hòn đá to thế nhỉ? Thôi trứng hòn đá chứ. Để biết hòn đá này có ở sâu không hay là Không biết được. Bây giờ chỗ này là nó lại vướng hòn đá thì cũng cái dãy cái hòn đá thì bé bé thôi mà múc một tí đất lại lồi ra hòn đá to nhỉ? Bây giờ đây này, cái mỏm đất này là ở trong nhà đây này nhỉ? Thỏ ra một tí ở trong xuống nhà. tầm gần 1 mét đấy nhỉ, mình hạ xuống tầm 1 mét đấy. Hạ thấp tới 1 mét rồi mà thấy cao thế nhỉ? Bây giờ lại vướng hòn đá này thì cái chú máy móc kia bảo là phải đi làm nào? Phải đi tìm máy đục ấy. Họ đục mới làm được cái dãy phần kia. Cũng phải làm dẫn nước đấy, dẫn nước theo cái mương kia. Mà họ bảo máy múc thì không múc được rồi. Thì máy đục thì đục là nó phải có là máy to. Đục thì nó đắt đấy. Thế đang xem bên này như nào nào? Nhiều lắm cả đằng này.
mà không có đá đấy thì theo anh đấy thì cái nền làm như này cũng được rồi đấy, cũng rộng rộng rồi đấy. Bởi vì cái nền này mình muốn hạ thấp xuống thì làm cũng mất nhiều tiền đấy, bởi vì trên đồi cao ấy thì nó nhiều đất lắm. Đạt được cái mặt bằng này nữa thì theo em ấy thì làm nhà kiểu như nào ấy, thì nhà to ở bên này hay là nhà bếp ở bên kia? thế anh định làm như cũ trước đây à? Anh cũng bảo mình làm như cũ có được không? Đấy em ạ. Bây giờ của anh tính là làm như cú ấy, cái hướng ấy, đặt như cú ấy. Thì cái sân vẫn để như này. Còn theo đây thì anh tính là đường nó theo kia. Thì em tính chỉnh hướng nào ấy. Thế anh theo ý kiến của anh như thế thì em cũng thấy được đấy, nhưng mà theo em ấy thì chắc là như em là em tính làm cái nhà bếp ở bên này thôi, làm nhà to ở giữa đây đấy, làm nhà to ở đây xong là phòng ngủ ở đây, thì còn nhà bếp thì làm bên này, làm dọc theo hướng này xong là Bếp. vâng, làm nhà bếp dọc hướng này thì mình làm rãnh nước Cho ra đằng xuống dưới chỗ này luôn, kia. xuống dưới mương, thẳng dưới mương luôn đấy. Thì nước thải các thứ là nó không sang bên này chuồng trại nữa. Rồi cái chỗ đằng trước này thì cũng vẫn thấy hơi cao, chắc là gạt thêm đất sang đến bờ đây, xuống đến đây cho nó thoải thoải đi, xong là còn đất thì cái chỗ này thì nhiều đất quá thì chắc vẫn phải tìm xe chở đi được vài xe đấy, chở đi bớt một ít đi, còn còn đâu thì mình mới làm con đường thoải thoải như cũ, nhưng mà làm không dốc như lần trước nữa. Mình tôn lên chỗ này cao cao một tí để cho nó thoải thoải đây, chỗ dốc đây. Lần trước cái con đường kia thì nó dốc chỗ này quá. Thế anh thấy như thế được không? Thế thì em nói như thế không lý đấy, cũng hợp lý thôi. Thế thì bởi vì anh không biết thì anh mới hỏi em bảo đặt như nào đấy, hướng như nào ấy, thì em nói thế cũng hợp lý đấy, tùy theo cái ý của em thôi. Mà làm to ở giữa đây thì vướng cái hòn đá nhỉ, biết làm thế nào nhỉ? Em ạ, bây giờ thì anh cũng không có nhiều tiền, thì Không, bây nghe giờ chú máy cuốc kia thì vào hòn đá này mà đục thì cũng mất khá nhiều tiền đấy, vì máy to thì mình mới đục được ấy. Thì cái đục này thì nó lại đắt, nó không phải như máy cuốc đây. Tính tiếng đây thì họ tính khoán thôi, tính khoán thì máy to thì nó ăn nhiều dầu ấy, thì nó đục thì họ lại đắt đấy. Thì anh tính nếu mà đục được đấy thì anh bảo máy đục kia đục nhỏ nhỏ ra đấy, thì khả năng mình dùng luôn cái đá này mình xây bé bé thôi, mình đỡ phải mua gạch ấy. vâng, nếu mà được như thế, nếu mà anh tìm được máy đến đục được như thế thì tốt quá. Bởi vì bây giờ mình không đục đi thì Cũng không làm được cái chỗ hòn này. đá ở đây cũng không có chỗ để làm nhà đấy, cũng không có chỗ để làm rãnh mương thoát nước ở đây cơ. Thế mà làm được như thế thì mình tận dụng dùng cái đá này để xây cái nhà bé bé lên chắc là cũng được rồi đấy. Tức là mình cái khối đá to này thì mình đục thì chắc nó thiếu thì nó không thiếu bao nhiêu đâu. Thì mình làm bé bé ước chừng khoảng đủ dùng thôi. Mình dùng cái đá này mình xây luôn đấy. Thì mình đỡ cái khoản tiền mua gạch. Mà mình không đục đi để đây cũng không có chỗ làm nhà. Vướng hết cái chỗ nhà to luôn rồi. Cả đục cái này chi phí nó cao, cứ thấy máy cuốc kia quả là đục cái này chi phí cao lắm. Chi phí cao, nếu mà như thế thì cái một khoản tiền san nền rồi một khoản tiền đục đá nữa thì chắc là cũng hết tiền đấy. Hay là như thế thì mình không tìm người xây nữa, hay là anh có thể là giúp em là cùng nhau xây dựng lên được.
mình phải tự làm dần đấy. Cái đấy cứ để cho anh tính đó, để xem như nào đó, cứ để làm được cái mặt bằng trước đây em ạ. Cứ làm cái mặt bằng trước đó thì mình làm Lo cái hòn nhà. đá mãi đấy. Bây giờ làm nào mà đục được cái hòn đá này, làm được đi thì mới có chỗ làm nhà đây nhỉ. Anh bảo rồi, để làm được cái mặt bằng xong đó thì mình đo chiều làm diện tích nó rộng bao nhiêu ấy thì anh mới tính được. Nếu mà Chỗ này cũng nhởm nhởm đá hết rồi. thì anh mới tính được. Bây giờ mặt bằng mình chưa làm xong, mình cũng chưa biết làm kiểu gì ấy, không biết máy có đục được đi không ấy. Thì còn qua chỗ này nữa này. Đến đây cũng vậy, thò ra rồi đây này. Đây nữa này. Ô, đây này lắm. Mình phải làm được cái mặt bằng xong đó mình mới biết đường tính em ạ. Vâng. Bây giờ còn không biết có tìm được máy đục hay không. Thế anh Hôm thử qua liên hệ xem. Anh thế hôm bây qua giờ anh bảo máy cuốc liên hệ mà. Máy Máy cuốc liên hệ thì họ ra xem tính theo khoán hay là theo giờ đấy. Thì tôi thấy máy cuốc bảo đắt thôi. chắc họ lấy đắt, máy to thì Ăn nhiều dầu. người ta cũng lấy đắt đây nhỉ. Thì thôi cứ cố gắng làm nào làm được cái hòn đá, mấy cái hòn đá này đi đấy nhỉ. Tôi làm nào thì mình mới đo cái chiều rộng chiều dài mình làm cái nhà tầm bao nhiêu ấy. Nếu mà không có vướng cái hòn đá này thì mình lại để cái số tiền hòn đá này là mình mua gạch hoặc xi măng, hay là mình thuê nhân công xây đấy. Nhưng mà mất hòn đá này, vướng cái hòn đá này thì máy đục kia bảo còn gấp đôi cái tiền cuốc cái này. Gấp đôi cả tiền san nền này luôn à? Đây, Thế nhỉ. tí máy đục ra mình tính xem như nào đấy. Rất khó khăn này lại trồng chất thêm một đống đây nữa. Bởi vì ở trên đồi cao này mà hạ thấp xuống thì cũng đất không biết để đâu được hết. Tôi nghĩ là cái hòn đá này nó cũng chỉ tí thôi rồi. Cuốc ra nó dưới lòng đất đấy. Còn kia ở chỗ tả ly trượt trượt đấy, cái dốc chỗ tả ly đấy, còn to phết đấy, đá này to phết đấy. To. Đá này to phết đây nhỉ. Thấy máy cuốc bảo là chỗ này phải 30 khối đá đấy, phải ít đâu. Thấy con đá này to quá nhỉ. Mà cái đá này có đục được không nhỉ? Không biết được, bảo thì máy cuốc ra xem, máy đục ra xem thì máy đục làm được thì còn xem cái giá cả như nào nữa. To lắm. Anh cũng rất là lo đấy. Thấy từ trước thấy cứ nghĩ làm cái nhà thì chỉ có làm theo cái nền cũ thôi. Còn nếu mà như anh bảo tính hạ xuống thì em cũng bảo là lo sợ có đá không làm được đấy. Đúng là cái hòn đá này sao lại nứt ra to thế. Tất cả mình đây cũng không có chỗ bằng đấy, thì nó ở trên đồi đây thì mình cứ hạ 1 mét xuống thôi, nhưng mà nó nhiều đất lắm. Cái mặt bằng nó được hẹp đấy. Mặt bằng đã được hẹp rồi thì lại còn vướng cái cục đá to này. Mình hạ được xuống này, mình san được cái nền thẳng một dãy này thì nên nữa là mình làm được trường lượng sang đây luôn, mình đỡ phải lên dốc xuống đèo đấy. Thì anh Thì ăn đồi dốc xong là chuồng chạy thì chỗ này một cái chỗ kia một cái ấy. anh cũng tính rồi, nếu mà tí máy đục ra thì mình bảo nếu mà giá cả hợp lý thì mình bảo là nó đục nhỏ nhỏ như kiểu đá xây đấy, thì anh tính dùng luôn cái đá này mình xây luôn lên cũng vẫn được thôi, vì nó đỡ mình mua tiền gạch ấy. Xây bằng cái đá này chắc là cũng bền đấy nhỉ, chắc chắn đấy nhỉ. Bền chứ, nhưng mà mình bảo nó phải đục nó nhỏ ra tầm này thì mình mới bê được ấy. Bởi vì cái chi phí đục cái cục đá này nhiều tiền đấy, anh nghĩ như thế. Những cái đá nhỏ nhỏ bên cạnh đây bới ra được một đống nữa đây này. Cái máy ấy lên. Máy ủi họ nghỉ tra dầu họ lại lên làm đấy. Họ đi san ở bên dưới tí nữa. Chỗ đất này thì nhiều đấy. Chỗ này còn hơi cao đấy nhỉ, nó vẫn phải bảo họ chở đi thôi nhỉ. Không chở đi thì không họ lấy đất làm gì cả. họ
chở đi họ khách chịu tiền cước chở ấy. Vâng. Đến nhà mình dưới. Cái kia có dây điện. Này phải mang vắt sang đến cái bờ bên kia mấy cây mía chắc là chặt lấy ngọn để làm giống thôi. Đằng nào mía cũng mới mọc từ đầu tàn đấy. Thì phải phải đến đấy luôn, đến bờ đằng đấy luôn để mỗi cái chỗ bờ mình là rãnh thôi. Nếu mà như thế thì chỗ bên trên nền nhà vẫn để bằng đấy, còn hạ một đoạn xuống bằng này nữa. Hạ một đoạn xuống bằng này là cái vườn đằng trước ấy. Cái vườn cấy rau còn bé bé đằng trước này cấy rau. Để cái này cấy cao nhỉ? Càng hạ xuống càng cấy cao này nào. Đất thì cứ san dần xuống dưới con đường cho nó cao lên cũng được thôi. Cao lên. Làm sao thì số góc góc này như thế là số cao lắm là hạ đây số cô thì mình không làm nhiều, chỉ có cái xô đào ấy. Thế thì cứ xúc đất vào đi thôi. Thì nó nhiều, nó mưa đến nó sẽ nặng, nó sẽ tụt như thế nào kìa. Thế là Bây giờ là không cho đất xuống đây nữa đâu. không có phải Không cho xuống nữa đâu. Cái chỗ này anh mà cho xuống là lấp cái giếng luôn đấy, cái giếng luôn ở đây rồi. Không được cho đất xuống thêm nữa đâu. Bây giờ là chỉ múc đi chỗ này thôi, không được san xuống nữa đâu nhé. Có cái chỗ bên này gần trường lợn, chỗ gốc cây ổi đấy cho xuống đấy một tí cũng được. Còn cái chỗ này không được cho xuống, và chỗ này không cho xuống nữa này. Chủ yếu là múc đi thôi, không cho xuống nữa. Thế anh cứ ở đây xem máy làm đi nhá. Nó về nó cắm cho lợn ăn đó. Không biết là bố bé Vi có bằng nào tiền nhỉ? Không biết là có đủ tiền làm được cái hòn đá này đi rồi còn làm cái nhà bé bé để ở hay không. Bây giờ mình cũng có một tí tiền ở đây, dành dụm được một tí thì lần này mình cũng sẽ bỏ hết ra để góp vào cùng bố bé Vi để làm cái nhà này thôi. Nhưng mà không biết là bố bé Vi có bằng nào tiền, biết có đủ làm không cả. Số tiền của mình góp vào nữa thì không biết là có đủ làm hay không. Mà mình cũng chưa dám hỏi bố bé Vi về cái khoản về tiền nong đấy. Cứ làm đến đâu biết đến đấy thôi. Thế mà
nấu cho lợn đã, thế mình lại làm cho gà. Lấy một tí rau lang về băm vào cho lợn ăn. Mình cấy một ít rau lang ở xung quanh nhà đây thì tha hồ cho lợn ăn được. Mọc tốt lắm. đây cho nó nguội tí cho lợn ăn.
ngông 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 ngông. Ngông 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 ngông. Thôi mình rửa cái này chắc là sạch rồi đấy. Này bơm nước để đây cho nó đầy là được rồi. Đây cho nó đầy để cho Ngan Ngỗng tắm. Đổ cái chậu nước này đi lấy nước muối ở đây. Để đây thì sắp đầy. Gạt sang bên này nhé. Thế anh gạt ở đây á? Anh Thắng ơi, bây giờ anh gạt đá ở đây, thế lúc xe chở cát lên đây nó lên phát đây nó hùn được đấy. Đá để ở đây á. Không, để ở đây thì không có lối lên nữa rồi anh ạ. Để đâu để anh gửi luôn ra đấy. Để đấy à? Còn cứ hai xe cát ở đây. Đấy thì Hai xe cát ở đây. Để cát sỏi ở đây. Cái này cứ đập đường nhỏ ra nhá. Cái này đập đường nhỏ ra để xây ấy. anh cứ đập như kiểu đám xây cho mày ấy. Đường nhỏ. Bên này còn nguyên này. Bên này còn nguyên. Mỗi bên này thôi. Cái này anh đổ máy lên đi. Mạnh thế cơ. Nó phải có dấu ở đấy cơ. Nó cần sao quá đây nó chưa.
Con lợn này cũng to rồi đấy, chắc là sắp lấy giống rồi. Có khi phải tách ra thôi, hay là cho thêm sang chuồng bên này ở cho nó rộng chỗ. Em để sang bên này, gạt hết trong này cho em. Vâng. Con lợn này ăn ôi. Sắp chảy. Bố bé Vi gọi được máy đục đá đến rồi đấy. Tôi cho xuống tí xếp lên cái chân cái cắm cột này. Mình phải tự động trước đấy, cái này mình biết là mùa này mùa mưa đấy, đất bồi, cả tính ngói không lấy đâu nhỉ.
nữa.